Đây là chương trình Anh ngữ sinh động New Dynamic English, bài thứ 17. Phạm Văn xin kính chào quý vị thính giả. Trong bài học này, quý vị sẽ gặp ông Max và cô Kathy là hai người phụ trách chương trình Anh ngữ căn bản nhằm giúp quý vị hiểu thêm về người Mỹ và văn hóa Mỹ. Chủ đề của bài học hôm nay là câu How many brothers do you have? How many brothers do you have? Bạn có bao nhiêu anh em? Quý vị sẽ học về cách đếm số và cách hỏi bằng cách dùng nhóm từ how many, có nghĩa là bao nhiêu. Trong đoạn đầu bài học, Kathy nói chuyện với Max, bàn về chuyện ông khách mời lên đài là Pierre Dubois ở Pháp sang thăm xứ Mỹ. Xin mời quý vị nghe. Hi, I'm Max. Hello, my name is Kathy. Welcome to New Dynamic English. New Dynamic English is a basic English language course and an introduction to American people and culture. Today's unit is, how many brothers do you have? Hi, Kathy. Hi, Max. That's a nice shirt. Thank you. Who's our guest today? Today we'll talk with Pierre Dubois. I remember Pierre. He's visiting from France. That's right. Pierre is from France. Bây giờ đến phần tập đếm các con số. Xin mời quý vị nghe rồi lặp lại. Listen and repeat. 1, 2, 1, 2, 3. 3, 4, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bây giờ quý vị nghe một đoạn phỏng vấn giữa Kathy và Pierre. Pierre sang thăm người chị ở Virginia, có chồng làm cho chính phủ Mỹ. Quý vị nghe mấy câu. You live in Paris, don't you? You live in Paris, don't you? Là ông ở Paris, có phải không? By herself, nghĩa là bà ấy ở một mình. By herself. Single, đánh vần S-I-N-G-L-E, single, là chưa lập gia đình, còn độc thân. Husband, H-U-S-B-A-N-D, husband, chồng. Her husband works for the U.S. government. Her husband works for the U.S. government. Chồng bà ta làm cho chính phủ Mỹ. Quý vị cũng nghe chữ brother, B-R-O-T-H-E-R, brother, nghĩa là anh hay em trai. Sister, S-I-S-T-E-R, sister, là chị hay em gái. Xin mời quý vị nghe. Interview. Hello, Pierre. Welcome back to our show. It's nice to be back. You live in Paris, don't you? That's right. I live in Paris. Why are you here in Washington? I'm visiting my sister. She lives in Virginia. I see. Where in Virginia does she live? She lives in Alexandria. Does she live by herself? Is she single? No, she's married. Her husband works for the U.S. government. He's American? That's right. Do they have any children? Yes, they do. How many children do they have? They have 3 children, 2 boys and a girl. Tell me, Pierre, how many brothers and sisters do you have? I have 1 brother and 2 sisters. Our guest is Pierre Dubois. We'll talk more after our break. This is New Dynamic English. Bây giờ xin mời quý vị tiếp tục tập đếm từ số 6 đến số 10. Xin đếm theo nhịp. Listen and repeat. 6, 7, 6, 7, 8. 8, 9, 8, 9, 10. 6, 7, 8, 9, 10. 6, 7, 8, 9, 10.
Sau đây là phần interview, phỏng vấn giữa Kathy hỏi chuyện với Pierre về họ hàng của ông ta. Quý vị sẽ nghe chữ aunt, đánh vần A-U-N-T, aunt, nghĩa là cô, hay là dì, hay là mợ. Chữ aunt, đọc theo tiếng Mỹ, aunt, nếu đọc theo giọng Anh, aunt. Quý vị cũng học chữ uncle, U-N-C-L-E, uncle, là cậu, hay là chú, hay là dượng. Large family, gia đình đông con. Quý vị cũng học lại chữ husband, chồng, wife, đánh vần W-I-F-E, là vợ, wife. Xin mời quý vị nghe phần phỏng vấn giữa Kathy và Pierre. Interview. We're back with Pierre Dubois. Tell me, Pierre, do you have any aunts or uncles? Yes, I do. How many uncles do you have? I have 4 uncles. Really? Yes, we have a large family. My mother has 1 brother, and my father has 2 brothers. So that's 3 uncles. Yes, and one of my aunts is married. Her husband is my uncle. I see. So you have 4 uncles. That's right. How many aunts do you have? I have 2 aunts. They're my mother's sisters. Our guest is Pierre Dubois. We'll talk more after our break. This is New Dynamic English. Bây giờ quý vị nghe và thực tập dùng các con số và 2 chữ aunts và uncles. Xin lắng nghe rồi lặp lại. Listen carefully. 2 aunts. Pierre has 2 aunts. How many aunts does Pierre have? He has 2 aunts. 4 uncles. Pierre has 4 uncles. How many uncles does Pierre have? He has 4 uncles. Sau đây là phần điện đàm. Trong đó có những câu như Pierre's father is 70 years old. Pierre's father is 70 years old. Cha của ông Pierre năm nay 70 tuổi. My mother is 65 years old. My mother is 65 years old. Mẹ tôi năm nay 65 tuổi. How old are your parents? How old are your parents? Cha mẹ ông được bao nhiêu tuổi? Quý vị cũng nghe chữ go ahead là xin hỏi trước. Quý vị cũng nghe câu Are they still living? Are they still living? Là các cụ vẫn còn sống phải không? Quý vị cũng nghe chữ alive, đánh vần A-L-I-V-E, alive là còn sống. Quý vị cũng nghe câu My grandfather, my mother's father is still alive. Ông ngoại tôi, cha của mẹ tôi vẫn còn sống. Quý vị cũng nghe câu He lives with my parents. He lives with my parents. Ông ngoại tôi ở với cha mẹ tôi. Xin mời quý vị nghe. Telephone. We're back with Pierre Dubois. Now let's go to our phones. Hello. You're on the air with New Dynamic English. Hello, my name is Julia. I'm from Detroit. I have a question for Mr. Dubois. Yes, go ahead. You live in Paris. Where do your parents live? They live in Marseille. My father is 70 years old and my mother is 65. I see. What about your grandparents? Are they still living? My grandfather, my mother's father, is still alive. He lives with my parents. He's 90 years old. I see. Thank you. Thank you for calling. Sau đây là phần thực tập các con số hàng chục. Nhận xét từ số 13 đến số 19. 13, 13. 14, 14. 15, 15. 16, 16. 17, 17. 18, 18. 19, 19. Những chữ từ 13 tới 19 nhấn mạnh vào vần teen. Nhưng
những hàng chục như 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90 thì nhấn mạnh vào vần đầu. Nghe lại và so sánh. 18, 18, 80, 80. Nghe lại. 18, 80, 18, 80. Sau đây là phần thực tập các con số hàng chục. Xin quý vị nghe rồi lặp lại. Listen and repeat. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 100. Trong phần kế tiếp là một điện thư email về ông Pierre Dubois, năm nay 35 tuổi. Ông có một người chị, một em gái và một em trai. Tiếng brother một mình để chỉ anh hay em trai. Muốn nói anh trai thì dùng older brother. Em trai thì dùng younger brother. Tiếng sister chỉ chị hay em gái. Muốn nói rõ chị thì dùng older sister. Em gái thì dùng younger sister. Muốn nói rõ anh cả hay là anh hai thì dùng eldest brother. Chị cả hay chị hai thì dùng eldest sister. Eldest đánh vần E-L-D-E-S-T. Eldest sister. Chị cả hay chị hai. Xin mời quý vị nghe. Email. It's time to check our email. We have an email from Stephen in Pittsburgh. His question is, are you the oldest in your family? Well, no. My mother and father are both older than me. Let's see. I'm 35 years old, and I have one older sister. She's 40 years old, and I have a younger sister. She's 30. So you have one older sister and one younger sister. That's right. And I have one younger brother. He's 25. So your sister is the oldest? That's right. Thank you for being our guest today. My pleasure. Listen carefully. Pierre is 35 years old. He has an older sister. She's 40 years old. He has a younger brother. He's 25 years old. Quý vị vừa học xong bài 17 trong chương trình Anh ngữ sinh động New Dynamic English. Phạm Văn xin kính chào quý vị thính giả và xin hẹn gặp lại trong bài học kế tiếp.